Anh em có để ý một chuyện rất lạ không? Suốt gần 2 năm qua, chiến trường Ukraine có một cảm giác khá quen thuộc. Nga tiến chậm, rất chậm, kiểu như một gã lực điền nặng 120 kg, không chạy nhanh, không tung combo hoa mỹ, nhưng cứ từng bước ép đối thủ lùi dần. Nhiều người nhìn bản đồ chiến sự rồi kết luận luôn, thì Nga vẫn đang thắng theo kiểu mài mòn thôi. Nghe cũng có lý, nhưng vấn đề nằm ở chỗ, vài tháng gần đây có những dấu hiệu hơi kỳ, rất kỳ. Nga vẫn đánh, vẫn pháo kích, vẫn ném bom, vẫn có quân. Nhưng nhịp độ ở một số khu vực bắt đầu có dấu hiệu chững lại. Không hẳn là dừng, nhưng giống như một cỗ máy khổng lồ đang bắt đầu phát ra tiếng kêu lạ trong động cơ. Câu hỏi là, chuyện quái gì đang xảy ra? Ukraine vừa mạnh lên đột biến à? Hay Nga đang đuối thật? Hay có một tầng tính toán khác mà mặt báo chưa nói hết? Nhiều chuyên gia quân sự gần đây đặt ra một giả thuyết đáng chú ý. Có thể Ukraine đã bắt đầu thay đổi triết lý chiến tranh, không còn cố đấm tay đôi với Nga ở tuyến đầu nữa, mà chuyển sang một cách đánh khác. Nghe rất đời thường, nhưng cực kỳ hiểm. Không đánh vào nắm đấm, mà đánh vào mạch máu. Không chặn cú đấm, mà làm cho đối thủ không còn sức để tung cú đấm. Nói kiểu quán trà đá cho dễ hiểu nhé. Nếu anh em muốn hạ một tay đấm hạng nặng, có 2 cách. 1. Lao vào ăn thua đủ. 2. Cắt oxy của nó, làm nó mệt, làm nó hụt hơi, làm chân nó nặng dần, rồi đến lúc nó tự chậm lại. Và đây mới là chỗ đáng nói. Theo nhiều nhà phân tích, Ukraine có thể đã xác định được 8 tử huyệt chiến lược của Nga. Tử huyệt, nghe hơi giang hồ, nhưng trong chiến tranh từ này không sai, vì đôi khi một đội quân không thua vì bị tiêu diệt, họ thua vì hệ thống phía sau họ bắt đầu rạn nứt, từ hậu cần, công nghệ, kinh tế, nhân lực cho đến tâm lý xã hội. Và nếu cả 8 điểm này bị khai thác cùng lúc, thì câu chuyện không còn là thắng một trận, mà là đạp đổ cả bàn cờ. Nhưng khoan, điều đó có thực sự đang xảy ra không? Hay chỉ là ảo giác chiến trường? Đi từng điểm. Anh em sẽ hiểu vì sao nhiều người bắt đầu nói cuộc chiến này có thể đang bước vào một phase hoàn toàn khác. Tử huyệt đầu tiên, và có thể là tử huyệt quan trọng nhất. Hậu cần. Nghe khô khan đúng không? Nhưng không, đây là thứ quyết định sống chết. Nga có thể sản xuất thêm xe tăng, Nga có thể tuyển thêm lính, Nga có thể gọi thêm dự bị, nhưng không có hậu cần. Xin lỗi, tất cả thành sắt vụn. Anh em hình dung đơn giản thế này, một chiếc xe tăng ngoài mặt trận cần gì? Nhiên liệu, đạn, linh kiện, bảo trì, thông tin, thức ăn cho kíp lái. Thiếu một thứ thôi là đã mệt. Thiếu nhiều thứ, đứng im. Mà chiến trường Ukraine có một vấn đề rất đau đầu với Nga. Càng tiến sâu, tuyến tiếp tế càng dài, tuyến càng dài. Đây là toán lớp 5 thôi, nhưng lại là ác mộng chiến tranh. Và dường như Ukraine đã nhìn ra chuyện đó. Thay vì cố giữ từng ngôi làng bằng mọi giá, họ bắt đầu chơi bài khác. Nguy hiểm hơn, họ đánh kho đạn ga đường sắt, cầu depot nhiên liệu, trung tâm hậu cần. Nghe không kịch tính bằng cháy xe tăng, nhưng sát thương chiến lược thì cực lớn, bởi vì xe tăng bị nổ là mất một chiếc. Kho đạn bị nổ có thể làm cả một cụm tác chiến tê liệt. Đây là khác biệt giữa tactical và strategic. Một bên là thắng từng cú đấm, một bên là bẻ gãy nhịp chiến đấu. Có những dấu hiệu cho thấy Ukraine hiểu rất rõ điều này. Và đây mới là cú twist. Nhiều người nghĩ Nga đông hơn, tài nguyên lớn hơn thì lo gì. Sai ở một điểm. Đông hơn không có nghĩa là vận chuyển dễ hơn. Thậm chí đôi khi càng đông càng khổ. Nuôi 10 người khác nuôi 1.000 người. Mỗi km tiến lên là thêm áp lực lên đường sắt, lên xe tải, lên nhiên liệu. Và khi hậu cần bị stress, toàn bộ cỗ máy chiến tranh bắt đầu ì ạch. Một đội quân thiếu đạn không cần bị tiêu diệt. Họ sẽ tự dừng. Nghe đơn giản. Nhưng đây có thể là cú khóa cổ đầu tiên. Và nếu tử huyệt số 1 là mạch máu, thì tử huyệt số 2 còn đáng sợ hơn. Bởi nó đang phá nát cả học thuyết chiến tranh cũ. Ngày xưa xe tăng là vua, ai nhiều xe tăng hơn, người đó có tiếng nói. Đó là logic chiến tranh hàng chục năm. Nhưng bây giờ, một món đồ vài trăm đô có thể biến cỗ máy vài triệu đô thành đống sắt cháy. Nghe vô lý, nhưng đó là thực tế. Drone FPV, drone cảm tử, drone trinh sát, drone AI đang thay đổi cuộc chơi. Hoàn toàn. Anh em thử nghĩ xem, ngày xưa để diệt xe tăng anh phải có pháo, có tên lửa chống tăng, có vị trí đẹp, có huấn luyện tốt. Bây giờ, một tổ drone, một người điều khiển, một màn hình, xong. Đó là lý do nhiều chuyên gia nói rằng Ukraine đang biến chiến trường thành một nơi cực kỳ độc hại với mọi phương tiện cơ giới. Xe tăng,
lộ, thiết giáp, lộ, xe tiếp tế, lộ. Thậm chí lính bộ binh tụ tập đông cũng lộ, mọi thứ đều bị theo dõi. 24 liên tục, không ngủ, không chớp mắt. Đây mới là cú vả địa chính trị thật sự. Vì nó giết chết một niềm tin cũ. Niềm tin rằng số lượng sẽ nghiền nát tất cả. Không hẳn nữa. Nếu anh có 500 xe tăng, nhưng 300 chiếc không dám ló đầu ban ngày, thì 500 có còn là 500 không? Đó là câu hỏi đau, rất đau. Một giả thuyết đáng chú ý là Ukraine không nhất thiết phải tiêu diệt hết lực lượng Nga. Họ chỉ cần làm cho chi phí tấn công tăng cao đến mức phi lý. Ví dụ, một drone 700 đô, phá hủy khí tài 3 triệu đô. Tỷ lệ trao đổi này khá khủng, quá khủng. Và nó tạo ra một vấn đề lớn hơn. Nếu drone đã đáng sợ như vậy thì thứ còn nguy hiểm hơn drone là gì? Câu trả lời, thứ điều khiển drone, thông tin, tín hiệu, liên lạc. Và đây chính là tử huyệt số 3. Liên lạc chiến trường, mất tín hiệu là mất mạng. Nghe hơi phũ, nhưng chiến tranh hiện đại đôi khi không thắng bằng súng, mà thắng bằng tín hiệu. Anh em thử tưởng tượng nhé. Một tiểu đoàn ngoài mặt trận có xe tăng, pháo, drone, bộ binh, trinh sát. Nghe rất lực, nhưng nếu đúng lúc xung phong, toàn bộ liên lạc bị cắt. Radio nhiễu, GPS loạn, drone mất hình, chỉ huy không gọi được. Thì chuyện gì xảy ra? Hỗn loạn. Ngay lập tức, ai đánh quân sự đều hiểu một nguyên tắc. Một đơn vị mất liên lạc gần như mù. Mù thì sao? Bị phục kích, bị drone săn, bị pháo chỉnh tọa độ, rồi ăn đòn. Ukraine dường như đang tập trung rất mạnh vào mặt trận vô hình này. Và Nga cũng vậy. Đây là cuộc chiến mà người ngoài ít nhìn thấy nhất, nhưng có thể lại là nơi quyết định nhất. Chiến tranh điện tử. Nghe high-tech, nhưng bản chất là ai bóp nghẹt tín hiệu của ai tốt hơn. Có những dấu hiệu cho thấy cả hai bên đang đổ cực mạnh vào, gây nhiễu GPS, jam radio, phá sóng, drone, hack, liên lạc, đánh lừa, cảm biến. Nghe như phim viễn tưởng, nhưng không, đây là hiện thực, và đây mới là cú lật não. Nhiều người nghĩ drone mạnh vì camera. Không, drone mạnh vì liên kết dữ liệu, cắt data, drone thành cục nhựa bay. Xong phim. Bởi vậy nên câu chuyện không còn là ai có nhiều vũ khí hơn, mà là ai giữ được mạng lưới thần kinh lâu hơn. Hãy tưởng tượng quân đội như cơ thể người. Xe tăng là tay, pháo là nắm đấm, drone là mắt. Còn liên lạc là thần kinh. Thần kinh chết, cơ thể co giật, không phản ứng nổi. Và đây là điều khiến giới quan sát nghi ngờ. Ukraine có thể đang cố biến chiến trường thành một vùng nhiễu điện tử. Một vùng mà đối thủ không thể vận hành trơn tru, không cần phá hủy tất cả, chỉ cần làm chậm. Chậm vài giây. Trong chiến tranh hiện đại, vài giây đủ chết người. Nhớ nhé, ngày xưa chiến tranh thắng bằng đạn nhiều, lính đông, xe mạnh. Ngày nay, có khi thắng bằng ping thấp hơn. Nghe hài, nhưng là thật. Và nếu liên lạc là thần kinh thì tử huyệt số 4 chính là đòn chơi bẩn hơn nữa. Không đánh lính, không đánh tuyến đầu, mà đánh cái nơi sinh ra sức mạnh mới. Chiến tranh chiều sâu, Ukraine đang đấm vào hậu phương. Đây mới là pha quay xe làm nhiều người giật mình. Trước đây, nhiều người nghĩ chiến tranh Ukraine chủ yếu diễn ra ở tiền tuyến. Sai, rất sai. Bây giờ chiến tranh đã sâu hơn nhiều. Ukraine không còn chỉ đánh nơi lính Nga đang đứng, mà đánh vào nơi lính Nga chuẩn bị mạnh lên. Khác biệt rất lớn. Anh em hình dung nhé. Nếu phá một xe tăng ngoài mặt trận, anh loại được một mục tiêu. Nhưng nếu phá nhà máy sửa chữa, kho nhiên liệu, sân bay, bãi chứa drone, cơ sở sản xuất đạn thì sao? Anh không phá một chiếc, anh làm giảm khả năng tạo ra 100 chiếc tiếp theo. Đây gọi là đánh chiều sâu. Nghe đơn giản, nhưng cực độc. Bởi vì nó nhắm vào tương lai, không chỉ hiện tại. Có một giả thuyết đáng chú ý. Ukraine hiểu rằng rất khó thắng Nga bằng đối đầu trực diện lâu dài. Vậy nên họ chơi bài khác, cắt tốc độ hồi phục. Nói nôm na, không nhất thiết đánh ngã ông ngay. Tôi chỉ cần làm ông đứng dậy chậm hơn. Và khi tốc độ hồi phục giảm, mọi tổn thất bắt đầu đau hơn. Một kho đạn cháy, đau. Một nhà máy gián đoạn, đau hơn. Một sân bay bị tấn công lặp lại, rất đau. Bởi vì nó tạo ra một tâm lý cực khó chịu. Không nơi nào an toàn tuyệt đối. Tiền tuyến nguy hiểm đã đành, giờ hậu phương cũng không yên. Đây là vấn đề lớn, rất lớn. Vì chiến tranh hiện đại không còn ranh giới rõ ràng giữa mặt trận và hậu phương. Mọi nơi đều có thể thành mục tiêu. Drone tầm xa, tên lửa, tác chiến đặc biệt, tất cả đang xóa mờ ranh giới đó. Và khi hậu phương bị kéo vào chiến tranh, một tử huyệt khác bắt đầu lộ ra. Thứ không ai né được. Tiền, rất nhiều tiền. Tử huyệt số 5. Kinh tế chiến tranh.
Đạn chưa hết, tiền có thể hết trước. Có câu này rất thực dụng. Chiến tranh là môn thể thao dành cho người giàu. Nghe chua không? Nhưng đúng. Một quả tên lửa, tiền. Một chiếc drone, tiền. Một xe tăng, tiền. Một ngày duy trì chiến tuyến dài hàng nghìn km, tiền. Toàn tiền, rất nhiều tiền. Người ngoài nhìn chiến tranh hay nhìn bom nổ pháo bắn bản đồ đỏ xanh, nhưng giới chiến lược nhìn thứ khác. Họ nhìn spreadsheet. Nghe buồn cười không? Nhưng là thật. Họ hỏi doanh thu còn bao nhiêu, xuất khẩu sao rồi, ngân sách quốc phòng chịu nổi bao lâu, chi phí tái sản xuất thế nào. Đây là chỗ đau của mọi cuộc chiến kéo dài. Nga có lợi thế lớn từ năng lượng, đặc biệt là dầu mỏ. Điều đó giúp Moscow duy trì ngân sách chiến tranh lâu hơn nhiều người dự đoán. Nhưng có một chữ rất nguy hiểm. Nhưng nếu doanh thu bị bóp, chi phí quốc phòng tăng, bảo trì khí tài đắt đỏ, logistics ngày càng tốn kém, thì sao? Áp lực sẽ tăng theo cấp số nhân. Nhiều chuyên gia đặt câu hỏi, nếu một cuộc chiến kéo dài thêm nhiều năm, chi phí thực sự ai chịu? Ngân sách nhà nước, người dân, nền kinh tế hay tương lai của cả thế hệ? Đây là thứ đáng sợ nhất của chiến tranh tiêu hao. Nó không giết anh ngay, nó hút máu từ từ, kiểu như bị rò tiền. Ban đầu không thấy, đến lúc thấy, đã mất quá nhiều. Và khi kinh tế bắt đầu chịu áp lực, một vấn đề còn nhạy cảm hơn xuất hiện. Tiền có thể in, nhưng có một thứ không in được: con người. Tử huyệt số 6, nhân lực. Tiền có thể bơm, người thì không đẻ ra trong một đêm. Đây có thể là tử huyệt nhạy cảm nhất, và cũng là thứ ít ai muốn nói thẳng, vì nó liên quan đến một thứ rất lạnh lùng: con người. Không phải xe tăng, không phải drone, không phải pháo, là người, lính, sĩ quan, kỹ sư, thợ sửa máy, người vận hành radar, người điều khiển drone. Anh em nhớ một điều, chiến tranh hiện đại không chỉ thiếu lính chiến đấu, nó thiếu cả những người giữ cho bộ máy chiến tranh hoạt động. Ví dụ, mất một xe tăng, có thể sản xuất lại. Mất một phi công giỏi, khó hơn rất nhiều. Mất một sĩ quan dày dạn kinh nghiệm, còn đau hơn. Bởi vì kinh nghiệm chiến trường không thể copy-paste, nó phải trả bằng thời gian, và thường trả bằng máu. Đây là chỗ đáng suy nghĩ. Một quốc gia dù lớn đến đâu, cũng không có nguồn nhân lực vô hạn. Nghe hơi phũ, nhưng là sự thật. Có những dấu hiệu cho thấy chiến tranh kéo dài đang tạo áp lực lên. Tuyển quân, luân chuyển quân, đào tạo tân binh, lao động dân sự, cơ cấu dân số. Và đây là cú khóa cổ âm thầm. Ban đầu một nước có thể động viên quân, không vấn đề. Lần đầu, có thể. Lần 2, khó hơn. Lần 3, áp lực xã hội tăng. Vì sao? Bởi chiến tranh không lấy người từ hư không. Anh tuyển lính nghĩa là nhà máy mất công nhân, doanh nghiệp mất lao động, gia đình mất trụ cột, xã hội mất năng suất. Đó là hiệu ứng domino, cực kỳ khó chịu. Và còn một chuyện ít người nói. Chiến tranh kéo dài không chỉ làm hao hụt số lượng, nó còn bào mòn chất lượng. Đây mới đáng sợ. Nếu lớp lính tinh nhuệ hao mòn dần, phần thay thế có thể thiếu kinh nghiệm hơn. Điều này có thể làm hiệu suất chiến đấu giảm theo thời gian. Nhiều chuyên gia đặt câu hỏi, một cỗ máy quân sự mạnh, liệu có thể duy trì cùng chất lượng nhân lực trong nhiều năm chiến tranh hay không? Câu hỏi này không chỉ dành cho Nga, mà cho cả Ukraine. Đừng quên điều đó, vì đây là cuộc chiến tiêu hao hai chiều, cả hai bên đều chảy máu, chỉ khác là ai mất máu nhanh hơn. Và nếu nhân lực là xương sống, thì tử huyệt số 7 chính là bộ não của chiến tranh tương lai. Chiến tranh công nghệ. Kẻ đổi mới nhanh hơn có thể sống sót lâu hơn. Ngày xưa người ta hỏi, anh có bao nhiêu xe tăng? Bây giờ câu hỏi đổi rồi, nghe đáng sợ hơn. Anh update nhanh cỡ nào? Nghe như nói điện thoại. Nhưng chiến tranh giờ đúng kiểu đó. Version cũ, toang. Version mới, sống. Anh em nhìn chiến trường Ukraine mà xem, mọi thứ đổi quá nhanh. Hôm nay drone này bá đạo, tuần sau đã có counter, tháng sau lại có bản nâng cấp mới. Đây không còn là chiến tranh kiểu công nghiệp thuần túy nữa, nó là sự pha trộn giữa AI, drone, vệ tinh, cảm biến, data, electronic warfare. Một bên phát minh, bên kia phản chế, rồi lại nâng cấp, chu kỳ lặp cực nhanh, thậm chí nhanh hơn nhiều cuộc chiến trong lịch sử. Có những dấu hiệu cho thấy tốc độ đổi mới đang trở thành vũ khí vô hình, nhưng sát thương cực lớn. Ví dụ hôm nay drone bay bằng GPS, đối phương jam GPS. Xong. Vài tuần sau, drone chuyển sang AI Vision, Optical Tracking, Autonomous Targeting. Lại sống. Đó là lý do nhiều người nói, nhà máy quốc phòng giờ chưa chắc quan trọng bằng khả năng innovate. Nghe hơi sốc, nhưng nghĩ kỹ đi. Nếu anh sản xuất 10.000 món vũ khí lỗi thời,
có thể vẫn thua kẻ sản xuất 1.000 món nhưng update liên tục. Đây là logic của chiến tranh công nghệ, không phải lớn thắng nhỏ, mà đôi khi nhanh thắng chậm, linh hoạt thắng cồng kềnh, agile thắng bureaucracy. Nghe quen không? Rất giống cuộc chiến startup với tập đoàn khổng lồ. Tập đoàn mạnh, tiền nhiều, nhưng xoay chậm. Startup nhỏ, nhưng xoay cực nhanh. Chiến trường Ukraine đang cho thấy điều tương tự. Nhiều chuyên gia nghi ngờ rằng bên nào rút ngắn vòng lặp, phát hiện, thích nghi, triển khai nhanh hơn, bên đó có thể nắm lợi thế. Đây là điều cực kỳ nguy hiểm, vì nó có nghĩa sức mạnh quân sự không còn đo bằng kho vũ khí thôi nữa, mà còn đo bằng tốc độ học hỏi. Và khi công nghệ thay đổi chiến tranh thì tử huyệt cuối cùng còn sâu hơn cả súng đạn. Nó nằm trong đầu con người, không phải ngoài chiến hào, mà trong nhận thức. Tử huyệt số 8, tâm lý chiến. Cuộc chiến cuối cùng diễn ra trong đầu đây. Tử huyệt cuối, và có thể là tử huyệt lớn nhất. Tâm lý chiến, anh em nhớ câu này. Một đội quân có thể chịu tổn thất rất lớn, nhưng một xã hội không phải lúc nào cũng chịu được chiến tranh kéo dài. Đây là khác biệt, rất lớn, bom đạn giết người ngoài mặt trận. Nhưng chiến tranh tâm lý, ăn mòn từ bên trong, từng chút, từng ngày, từng tháng, từng năm, áp lực đến từ đâu? Dư luận, truyền thông, kỳ vọng chiến thắng, tổn thất kéo dài, mệt mỏi xã hội. Nghe mềm mại, nhưng cực độc. Bởi vì nếu người dân bắt đầu nghĩ cuộc chiến này khi nào mới xong, thì đó là lúc hệ thống bắt đầu chịu áp lực. Có một giả thuyết đáng chú ý. Ukraine có thể hiểu rằng không phải mọi chiến thắng đều cần chiếm đất. Một số chiến thắng chỉ cần tạo cảm giác đối thủ đang mắc kẹt, bị sa lầy, không tiến nhanh được, không kết thúc được, không rút rễ được. Đó là cái bẫy tâm lý, rất khó chịu. Vì nó bào mòn niềm tin. Mà chiến tranh sống nhờ niềm tin. Tin rằng mình sẽ thắng, tin rằng hy sinh là đáng giá, tin rằng ngày mai tốt hơn hôm nay. Nếu niềm tin lung lay, mọi thứ rung theo. Đó là lý do chiến tranh hiện đại không chỉ diễn ra trên chiến trường, trên không, trên biển, trong không gian mạng. Nó còn diễn ra trong đầu hàng triệu con người. Và đây là câu hỏi lớn nhất. Nếu cả 8 tử huyệt này đang thực sự bị khai thác đồng thời, hậu cần, drone, liên lạc, chiều sâu chiến lược, kinh tế, nhân lực công nghệ, tâm lý, liệu đây có phải tín hiệu của một bước ngoặt hay chỉ là biến động tạm thời? Liệu Nga có đang thật sự lộ điểm yếu hay Moscow vẫn còn những lá bài chưa lật? Bởi nói cho cùng, một điều mà giới quan sát lâu năm đều hiểu, đừng bao giờ đánh giá thấp khả năng thích nghi của một cường quốc đang bị dồn ép. Con thú bị thương đôi khi nguy hiểm hơn bình thường. Rất nhiều. Chiến tranh dạy chúng ta một bài học rất lạnh. Nhiều cuộc chiến không được quyết định bởi một trận đánh, mà bởi hàng trăm thay đổi nhỏ, tích lũy, âm thầm. Rồi đến một ngày, bàn cờ lật, không ai kịp phản ứng. Việc Ukraine tập trung vào hậu cần, công nghệ, chỉ huy, kinh tế, chiều sâu chiến lược có thể đang tạo ra những biến chuyển đáng chú ý. Nhưng nhớ nhé, đây mới là điều quan trọng nhất. Không ai hôm nay có thể khẳng định chắc chắn cục diện đã đảo chiều. Chưa, còn quá sớm. Bởi chiến tranh không phải toán 1 + 1 = 2. Nó là hỗn loạn, là thích nghi, là những nước cờ hiểm liên tục xuất hiện. Và đôi khi, điều làm thay đổi chiến trường không phải thứ ai cũng nhìn thấy, mà là thứ đang âm thầm dịch chuyển bên dưới mặt nước, giống tảng băng trôi. Thứ nổi lên chỉ là 10%, 90% còn lại nằm trong bóng tối. Và có lẽ cuộc chiến Nga-Ukraine lúc này cũng vậy. Những gì chúng ta thấy trên bản đồ có thể chỉ là lớp sơn bên ngoài. Còn cuộc chơi thật sự biết đâu đang diễn ra ở một tầng sâu hơn rất nhiều.